kiểu gì cũng vui. Lúc lên cơn co giật, trong mộng mị nghe tiếng ba, tiếng mẹ gào hét đầy đau đớn, cho đến khi đối diện với cái chết, anh thấy mình khác sống bao nhiêu. Anh An chia sẻ lại biến cố và những niềm vui, kế hoạch sắp tới. Tôi xúc động nghẹn ngào, và anh ngờ được, từ một giảng viên tài năng và đầy nhiệt huyết tại trường Đại học Sư phạm Thành phố Hồ Chí Minh, một chiều cuối tháng 4, 2016, trong lúc di chuyển từ lầu xuống, chàng trai sinh năm 1991 này bị ngã và chấn thương rất nặng vì tụt canxi. Một ngã tai họa khiến anh bị chấn thương thủy, đôi chân bị teo lại. Bỗng dưng, anh trở thành người khuyết tật và phải gắn liền cả đời với vòng tròn bánh xe lăn. Sốc. Nhưng anh bảo, đến một lúc nào đó, dù muốn dù không, chúng ta cũng phải học cách chấp nhận vì đời mình không sống, ai sống hộ đây. Trên chiếc xe lăn, anh vẫn tiếp tục lăn bánh với những dự án thiện nguyện của mình để giúp đỡ những người yếu thế, đặc biệt là người khuyết tật. Cái tên anh xuất hiện trên khắp mặt báo ghi danh nhiều giải thưởng cao ở ấp cuộc kỳ viết. Nhiều chương trình truyền hình mời anh tham dự để truyền cảm hứng về câu chuyện sống. Công việc truyền hình như học viên ngành tâm lý học khiến anh như được trở lại hình ảnh thầy giáo ngày xưa. Anh quyết tâm sống một cuộc đời đáng sống. Một năm trước, bố tôi đột quỵ, gia đình bàng hoàng vì thường ngày bố vẫn khỏe mạnh. Mọi thứ xảy đến như trước mắt không kịp trở tay. Bố nhập viện cấp cứu trong đêm. Bác sĩ bảo tình huống khá nguy hiểm và gia đình cũng nên chuẩn bị tâm lý. Cả nhà tôi bần thần chỉ biết cầu nguyện an lành đến với bố. Một tuần nằm bệnh viện, sức khỏe bố tôi tiến triển bước nhanh chóng như một điều kỳ diệu. Sau biến cố bên bờ vực thẳm của cái chết, bố cẳng chân quỳ thêm nhưng phút giây hiện tại đang có. Nghe mẹ tôi cầu nhau, bố cũng mỉm cười thầy kiều khiếu nếu như hôm nào mẹ quên bằng yêu. Từ muốn hối thúc tôi kết hôn, giờ bố chỉ muốn sao không được, miệng con thấy sẵn sàng và hạnh phúc. Mỗi ngày trôi qua, tôi thấy bố nhẹ nhàng hơn, tận tâm hơn để đối xử với người khác và dịu dàng với chính mình. Bố chấp nhận giờ đây sức khỏe không còn như trước, bố chấp nhận việc uống thuốc mỗi ngày và bỏ đi những thói quen đàn ông của mình. Bố cười nhiều nhất có thể, tận dụng thời gian một ngày để làm những việc bố cho là ý nghĩa và luôn lạc quan với đời. Bố tôi và anh Han, biến cố của họ tôi đều chứng kiến. Hai người ở hai triển dốc khác nhau cuộc đời, nhưng đều trung tâm thế nhìn đời bằng mắt hương và tràn đầy hy vọng ở phía trước. Với mặt bệnh tật, mất mát, chia ly, tin dữ, dù ít dù nhiều cũng gây những nỗi khổ tâm và từng cuộc chiến dai dẳng trong lòng mỗi người. Tôi biết nhiều người đã từng bị sốc, thu mình lại, mặc cảm và than thân trách phận, đã từng uất ức, không cam chịu và buông xuôi cho số phận định đoạt. Trong cơn cạn cùng bế tắc, nhiều người đã chọn cách làm đau chính mình bằng người thân của mình và năm tháng rong ruổi giữa đời trượt một chiều ấp trắng như vôi. Ai dù cũng vì việc vừa con đừng mình, nhưng chúng ta hoàn toàn có thể chọn thái độ sống, cách nghĩ về cái chết, thậm chí cách đối diện cái chết, như cái cách mà một người con, người bố, người vợ, người mẹ hay người bạn chọn để ứng xử với gia đình, người thân của mình. Ấy là những cuộc ra đi êm ái, mãn nguyện cuối cùng và người ở lại sẽ tiếp nối cái hành trình sống mới đầy an vui, chọn yêu thương phía trước. Nhà văn Thạch Lam từng nói, xét cho cùng, ở đời ai cũng khổ. Người khổ cách này, người cách khác, bí quyết là biết tìm cái vui trong cái khổ. Vì chỉ sống thôi cũng đã quý lắm rồi. Người ta không bao giờ nên phí phạm cái sống, coi thử sự sống. Chợt tôi nhớ đến khung từ kiểu gì cũng vui mà tôi học được trong kênh podcast Kiều Tư Vấn. Kiểu gì cũng vui ấy chính là góc nhìn tích cực, tâm thế lạc quan, tâm tình hân hoan trong từng hoàn cảnh. Như cái cách bố cơ cười vì ngộ ra ăn heo thì cũng ngon đó chứ. Theo lời dặn của bác sĩ sau 3 năm tháng anh hùng trên bàn nhậu. Như cái cách anh đang cười vì có khiêm biệt sạch với từ sau 2016 là đôi chân tròn. Chừng nào còn sống là còn vui, còn hương, còn phim, còn biết ơn, còn hy vọng. Nghĩ về cái chết, theo khía cạnh tích cực, ắt người ta sẽ tự biết trân quý từng thời gian hùng mừng còn sót lại này, vì đâu biết trước rằng còn bao nhiêu ngày qua nở, chim ca và còn bao nhiêu bình minh, hoàng hôn an yên ghé ngang đời mình. Vậy nên, kiểu gì cũng vui.